Chào anh em, hôm nay mình sẽ làm một cái giá để đặt lên cân đồng hồ để cân hàng nhé. Cụ thể là mình dùng để cân lợn đấy. Mình vừa làm vừa sáng tạo, mọi người xem mà có chỗ nào cảm thấy không ổn thì góp ý nhé, để mà còn có sản phẩm thứ hai thì nó sẽ hoàn thiện hơn đấy. Sát hộp này thì mình sẽ cắt góc 4-5 độ để đến lúc mình hàn vào mài nó đi là không còn có khe hở. Mình đã cắt và chuẩn bị được 4 cây, chiều dài tổng của nó là 1 mét và 4 cây, chiều dài của nó là 30 cm. Mình tất cả là mình cắt cọng chéo hết. Và 2 cây nữa, chiều dài của nó là 32 phân. Giờ thì chúng ta cùng hàn nó vào nhé. Ở phần trên đầu thì mình sẽ bẻ cho nó rộng ra hơn chút so với phần dưới 5 phân.
Được đấy, có vẻ là được đấy. Thế chắc chắn phết đây.